xin kính chào quý bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, ngày 04 tháng 05 năm 2026, chúng tôi xin gửi đến bà con bản tin phân tích và nhận định mới nhất về thị trường hồ tiêu trong nước và thế giới, với nhiều tín hiệu tích cực ngay sau kỳ nghỉ lễ. Trong những phiên giao dịch cuối tuần vừa qua, thị trường hồ tiêu nội địa đã ghi nhận một diễn biến rất đáng chú ý, mặt bằng giá được điều chỉnh theo hướng đồng đều hơn giữa các khu vực và các điểm thu mua. Nếu như trước đó tồn tại tình trạng một số kho thu mua thấp hơn đáng kể so với thị trường chung, thì hiện tại xu hướng này đã gần như chấm dứt. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, đây là tín hiệu cho thấy thị trường đang bước vào giai đoạn tái cân bằng. Các đơn vị thu mua đã chủ động nâng giá để đảm bảo nguồn hàng, đặc biệt trong bối cảnh nhu cầu gom hàng vẫn duy trì ổn định sau kỳ nghỉ lễ. Một điểm tích cực khác là hoạt động thu mua không hề gián đoạn trong những ngày nghỉ, thậm chí nhiều doanh nghiệp còn duy trì thu mua xuyên lễ. Điều này phản ánh nhu cầu thực tế từ thị trường vẫn hiện hữu, không mang tính thời điểm, qua đó góp phần giữ nhịp tăng cho giá tiêu. Xét về mặt bằng giá, hiện nay mức phổ biến đã được nâng lên rõ rệt, dao động chủ yếu từ 140.000 đến 145.000 đồng mỗi ký. Những khu vực có lực mua mạnh vẫn duy trì mức cao quanh vùng 144.000 đồng, đóng vai trò như trụ đỡ giá cho toàn thị trường. Ở chiều ngược lại, nhóm các kho trước đây thu mua thấp đã đồng loạt điều chỉnh tăng trở lại, qua đó thu hẹp đáng kể khoảng cách giá giữa các khu vực. Đây là yếu tố quan trọng giúp thị trường vận hành ổn định hơn và hạn chế tình trạng nhiễu giá cục bộ. Về cung cầu, nguồn cung năm nay được đánh giá là không dồi dào do ảnh hưởng của sản lượng giảm. Trong khi đó, nhu cầu thu mua phục vụ xuất khẩu vẫn duy trì đều, tạo ra trạng thái cung thấp, cầu ổn định, là nền tảng hỗ trợ giá. Trên kênh xuất khẩu, giá hồ tiêu Việt Nam hiện vẫn giữ xu hướng đi ngang, cho thấy thị trường quốc tế đang trong trạng thái cân bằng. Dù chưa có sự bứt phá, nhưng chính sự ổn định này lại đóng vai trò quan trọng trong việc giữ nền giá cho thị trường nội địa. Ở thị trường thế giới, cuối tuần không ghi nhận biến động mới, giá tiêu tại các quốc gia sản xuất lớn vẫn duy trì ở mức cao. Điều này tiếp tục củng cố tâm lý tích cực cho cả người bán và doanh nghiệp thu mua trong nước. Xét theo từng vùng, các khu vực trọng điểm như Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Bình Phước, Đồng Nai hay Bà Rịa Vũng Tàu đều đang duy trì mức giá tốt, phản ánh xu hướng tăng đã lan tỏa rộng. Tổng thể, thị trường hiện không còn biến động thất thường mà đang bước vào giai đoạn tăng có kiểm soát, với đặc trưng là đồng đều hóa mặt bằng giá và củng cố vùng giá cao. Trong ngắn hạn, yếu tố quyết định xu hướng tiếp theo sẽ nằm ở lực mua trong tuần mới. Nếu dòng tiền thu mua tiếp tục được duy trì hoặc gia tăng, thị trường hoàn toàn có khả năng hình thành một nhịp tăng mới rõ nét hơn. Ngược lại, nếu lực cầu chỉ duy trì ở mức hiện tại, thị trường có thể bước vào giai đoạn tích lũy ngắn trước khi xác lập xu hướng tiếp theo. Về chiến lược, bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường. Ưu tiên phương án bán linh hoạt theo từng nhịp giá, tránh bán đồng loạt để tối ưu hiệu quả kinh tế. Tổng thể, thị trường hồ tiêu sáng ngày 04 tháng 05 năm 2026 đang vận động theo hướng tích cực, giữ đà tăng, ổn định mặt bằng giá và tạo nền cho chu kỳ tăng mới. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu xuất khẩu Việt Nam. Tiêu đen 500g trên lít, 6.100 USD trên tấn. Tiêu đen 550g trên lít, 6.200 USD trên tấn. Tiêu trắng, 9.000 USD trên tấn. Xu hướng đi ngang, ổn định. Giá hồ tiêu thế giới. Tiêu đen Indonesia, 6.966 USD trên tấn. Tiêu trắng Indonesia, 9.178 USD trên tấn. Tiêu đen Brazil, 6.100 USD trên tấn. Tiêu đen Malaysia, 9.300 USD trên tấn. Tiêu trắng Malaysia, 12.200 USD trên tấn. Nhận xét, cuối tuần không có biến động mới, thị trường giữ ổn định. Giá hồ tiêu trong nước. Đắk Lắk, 143.000 đến 144.500 đồng trên ký. Đắk Nông, 142.000 đến 143.000 đồng trên ký. Gia Lai, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Phú Yên, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Kon Tum, 141.000 đến 142.000 đồng trên ký. Đồng Nai, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Lâm Đồng, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Bình Phước,
144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Bà Rịa Vũng Tàu, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Phú Quốc, 140.000 đến 142.000 đồng trên ký. Bình Dương, 144.000 đến 145.000 đồng trên ký. Thị trường hồ tiêu hiện đang ghi nhận một nhịp điều chỉnh tích cực theo hướng đồng thuận giữa các điểm thu mua. Điểm đáng chú ý là nhóm kho trước đây giao dịch ở mức thấp đã chủ động nâng giá, qua đó kéo mặt bằng chung tiệm cận vùng cao. Biên độ giá hiện nay tập trung chủ yếu trong khoảng từ 140.000 đến 145.000 đồng mỗi ký, cho thấy thị trường đang hình thành vùng giá mới mang tính ổn định hơn. Tình trạng thu mua lệch chuẩn, từng gây nhiễu loạn trong những phiên trước, hiện đã được thu hẹp đáng kể. Đây là tín hiệu quan trọng phản ánh sự quay trở lại của trạng thái cân bằng cung cầu trên thị trường. Ở chiều cung, sản lượng năm nay không dồi dào, trong khi phía cầu vẫn duy trì ổn định, tạo nền tảng hỗ trợ giá theo hướng bền vững thay vì tăng nóng ngắn hạn. Diễn biến hiện tại cho thấy thị trường hồ tiêu đang chuyển sang pha vận động tích cực hơn, với cấu trúc rõ ràng là tăng đồng thuận, ổn định mặt bằng, chuẩn bị cho chu kỳ tăng kế tiếp. Lực mua tiếp tục được duy trì đều, kể cả trong giai đoạn cuối tuần, cho thấy nhu cầu thị trường không mang tính thời điểm mà có tính liên tục. Việc mặt bằng giá được nâng lên và giữ vững trong nhiều phiên liên tiếp là dấu hiệu cho thấy thị trường đang trong quá trình xây nền giá cao, tạo tiền đề cho các bước tăng tiếp theo. Khả năng cao khi bước sang tuần mới, nếu dòng tiền thu mua tiếp tục được duy trì hoặc cải thiện, thị trường sẽ xuất hiện thêm các nhịp tăng rõ ràng hơn. Bà con nên bám sát diễn biến thị trường trong ngắn hạn, áp dụng chiến lược bán linh hoạt theo từng nhịp tăng giá. Cách tiếp cận này giúp vừa đảm bảo dòng tiền, vừa tận dụng tối đa xu hướng tích cực đang dần hình thành. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất diễn biến thị trường mỗi ngày. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và giá hồ tiêu tiếp tục khởi sắc trong thời gian tới. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.